Đồng Đăng có phố Kỳ Lừa, có nàng Tô Thị, có chùa Tam Thanh. Ai lên xứ Lạng cùng anh, bỏ công bác mẹ, sinh thành ra em. Thiên nhiên xứ Lạng kỳ thú hiếm nơi nào có, phố Kỳ Lừa sầm uất bên sông Kỳ Cùng, của ngon vật lạ chẳng thiếu thứ chi. Tự đá làng Tô Thị ở trên đỉnh núi, dãi dầu nghìn năm vẫn sắt son trầu trồng. Chùa Tam Thanh ẩn sâu trong hang đá từ ngàn xưa, cõi Phật lùi vào chốn vô tịch cùng thời gian. Ải Chi Lăng hiểm trở đã làm khiếp sợ đời đời quân xâm lược phương Bắc. Mời quý vị cùng về thăm xứ Lạng qua ca khúc Về Lạng Sơn, sáng tác nhạc sĩ Đoàn Đăng Đức, do đơn ca Ngọc Lan cùng tốt nữ thể hiện.